Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình kiếm được cái bo này, một cái lồi có bo để mình sửa cái cặp bo mà một bác thợ gửi cho mình nhá. Thực ra mà để sửa cái nối F6 này mới chết công suất này các bạn ạ. Thì với cái chết công suất này mình phải có cái mâm này, có mâm từ để thử cái mâm từ thì nó chỉ được một phần đây. Thì mình test chỉ test một phần thôi, không thể test một chu trình nấu là nó hoàn thiện được. Nó như một cái nồi ấy, mình phải nấu hoàn thiện từ lúc mà nó ủ ngâm gạo và đến kết thúc thì nó mới chạy, nó mới chuẩn chỉ được. Bác thợ bác ấy gửi cho mình này, mỗi cái bo ghi F6 này. Cái lỗ F6 này thì không hẳn là có mỗi ở trên bo nha các bạn nhé, mà ở trên khiển này nó cũng nổi nhé. Nên là nhiều bác cứ nghĩ là nó chỉ ở trên bo công suất. Thì mình cũng sẽ sửa theo cái phương pháp mà mình vẫn sửa thôi. Là cái bo công suất này thì mình đã test với cái bo của mình vừa mới sửa một cái lồi của khách mà nó ok rồi. Thì mình tiện đây thì mình sẽ sửa một cái bo lối F6 và một cái bo chết công suất này. Nên là các bác thợ nhé, có gửi cho em thì gửi cho em đầy đủ bộ bo, ít nhất là đầy đủ bộ bo. Nếu tốt thì kiểm tra là gửi được cái mâm từ, nhưng mà thực sự là gửi cả lồi thì sẽ hay hơn. Thì em test được tổng thể, test đi test lại thì nồi nó sẽ có những cái lỗi khác nữa. Mình test được tổng thể thì mình fit được cho nó hoàn chỉnh. Nhiều bác gửi mỗi bo thôi. Gửi bo thì em có test được nhiều cái, em có mâm từ để em test. Test thì nó ok, nhưng mà nhiều khi gửi về các bác lại nắp vào, nó còn có cái phần như cảm biến của mâm ấy, nói chung là nó có những cái phần ngoại vi nữa, nó kết nối như những cái phần như là cáp này, những cái phần nói chung là những cái phần khác. Các bác về lại sau đó test lên cái lồi của các bác, nhiều khi nó lỗi rất là khó, mà em vừa mất công. Thực sự là sau mấy lần sửa cái kiểu ý thì mình đã không muốn nhận sửa bo cái kiểu như thế, vì nó rất là mất công mà nhiều khi mất việc của mình. Đây là bác này, bác ấy bảo tôi cứ sửa đi. Thì cái bo Mitsubishi thì nó lại phổ thông nữa, chân nó có một lại 15 16 chân, 17 18 chân. Cái loại 19 chân như hai cái này thì nó ít có, nên là mình đã phải kiếm cái bo cái lồi mình đúng như thế thì mình mới có dịp để mình sửa. Cái bo này là bo khiển ok nhá các bạn nhá. Tháo ở cái lồi đang ok, mình tháo ra đấy. Thì tiện đây thì mình sẽ xử lý cái lồi cái bo với cái lỗ F6 này. Các bác thợ ghi ở trên này này. Với cái lỗi F6 này thì thực tế mà nói thì nó cũng đơn giản thôi. Biết thì nó đơn giản, thực sự là với một người chuyên sâu như mình thì làm quen nhiều rồi thì nó cũng đơn giản này. Có hai cái khu vực mình cần quan tâm đặc biệt nhất, đó là khu vực chở này. Đây có 4 con chở 200 ohm, 1 2 3 4 và một con VR đây. Con VR này thì mình sẽ thay bằng cái con có cái giá trị là 2K2 nhé các bạn nhé. Thì nó sẽ ít nỗi hơn.
Ngoài ra thì nó còn lỗi ở trên phần khiển nữa và phần chip vi xử lý nữa. Nói chung là gửi như này thì mình sửa rất là khó, nhiều khi sửa ok về các bác lắp vào nó không ok thì cũng khó, nên em thương lượng với cái bác thợ rồi. Bác gửi thế này thì em đành sửa theo đúng cái kiểu là thầy bói xem voi nha các bạn nhé. Em sẽ làm với cái bo F6 trước nhé, và cái bo chết công suất này em sẽ làm sau. Với cái lỗi này chết công suất này, cái lỗi F6 này nhá. F6 này thì đấy, như hai cái điểm em vừa mới nói xong nhá. Em sẽ tiến hành em thay này, tiến hành thay 4 con trở 200 ohm này, nhầm 200k nhé. Ra là nhiều khi mình thay mình cứ lấy cái cụm này ra mình thay, mình cũng không để ý đâu, vì làm nhiều khi những cái thao tác thừa, gọi là thừa, những cái mình không cần nhớ là mình sẽ không nhớ vào đầu đâu. Hôm trước có một bác gọi hỏi em là cái con diode ghim ở trên cái mạch của IC HA1919 hay là IC EJC 1073 ấy, nó quay chiều nào. Thực tế là khi mình tháo mạch mình cũng chả để ý đâu, chả nhớ cái ý làm gì cả, thì nó thực sự nó cũng chả quan trọng đấy. Tại vì khi mình giã cái mạch ra thì mình cũng đã thấy rồi, thế mình làm đây. Các bạn thử hình dung này, các bạn sống trên thế gian này 40 năm mà cái gì các bạn cũng lạp vào đầu, thì mà cái siêu máy tính thì nó cũng không bằng cái bộ não của mình đâu. Nên tại sao là nhiều cái ký ức trong quá khứ của các bạn ấy, cái hồi ví dụ hồi 6 tuổi thì các bạn quên hết rồi, nhưng mà tại thời điểm nào đó thì tự nhiên các bạn lại nhớ nhá. Nói chung là cái gì đó đau thương thì nó sẽ đào sâu chôn chặt, nhưng mà một lúc nào đó thì có một cái gì đấy nó gợi nhớ thì các bạn sẽ nhớ được. Giống như kiểu đi thi ấy, tại sao các bạn phải ôn luyện nhiều. Cụ có câu rồi, văn ôn võ luyện, làm nhiều thì nó nhớ thôi, chứ còn để mà cái gì cũng nhớ thì thực sự là mình không nhớ hết được đâu các bạn ạ. Đến siêu nhân thì mình nghĩ chắc họ cũng chả nhớ nhiều đâu. Văn ôn võ luyện làm nhiều thì nó quen tay đây. Đấy, như mình sửa nhiều thì với cái lỗi F6 là mình sẽ kiểm tra sơ bộ ở chỗ này. Cái này thì mình hút sạch luôn các bạn này. Mình đến đây mình sẽ đo con VR này nhé. Con VR này nó giống như ở trên bếp từ ấy các bạn. Khi mà bếp nó có cái hiện tượng cắn nhả ấy, thì trên nồi cơm này nó cũng sẽ như vậy. Mình đo này, đo trực tiếp trên mạch, cái này là 3,66 này, sai số rồi đây này. Mình sẽ nhổ ra nhá, nhổ ra. Cái này thì thường là nó sẽ giá trị là 2k2 hay sao ấy. Đấy, mình bảo không nhớ nhưng mà mình làm mình lại nhớ nhá. Cái giá trị của cái con VR này 2k2 này, các bạn chỉnh cái giá trị vào 2k2 thì nồi nó sẽ không bị F6 đấy các bạn nhé. Các bạn thử điều chỉnh thì các bạn sẽ biết thôi. Thực ra là mình cũng làm nhiều thôi, làm nhiều làm là tự nhiên nó nhớ đấy. Đây mình đo là 3,6 này. Đấy, 3,6 này, cái này đang VR đang có thể là 3,6. Cái này mình thay luôn nhá.
Mình sẽ thay bằng con chở 2K2. 2K2 thay cái chỗ cái đó này. Đây mình sẽ thay 4 cái con chở 200K này, 200K này nhá. Các bạn không cần nhìn đâu. Đỏ, đen và màu vàng nhé. Đỏ là 2, đen là 0, vàng là 4 đấy. Thì đây mình cũng sẽ thay bằng 4 con 200K. Đây là chở Đài Loan, nó lại chở tốt đấy các bạn, rồi chở xịn đấy. Từ cái thời mà linh kiện ST vẫn còn bán đấy thì mình đã mua. Mình mua rất là nhiều nơi rồi, nhưng mà phải nói linh kiện ST là này, nếu mà các bác thợ nào lâu năm thì các bác sẽ biết linh kiện ST. Linh kiện ST thì cũng khá là nhiều mặt hàng mà không phải đâu không có, mà sau này mình không thấy nơi nào có bán linh kiện chất lượng như bên ST các bạn. Chất lượng cũng giá cũng phải chăng, mà sau này muốn mua nhiều nơi cái chất lượng linh kiện nó chán lắm các bạn. Thay con linh kiện nếu mà các bạn hiểu cái cảm giác mà mình đóng đến 4 năm con IC rồi mà không được con nào, các bạn mới thấy khó chịu, mà hút ra hút vào thì rất mất thời gian nhé. Mình còn phải đi check kiểm tra lại. Như vừa rồi mình cũng vừa mới sửa một cái nồi cơm đấy. Nó dùng con con Chan 13002 ấy. Con nồi trên nồi zin ấy thì nó cũng dùng con đó, nhưng mà hai con nhìn không khác gì nhau nhá. Nhưng mà mình phải quay hai con nó ngược hướng nhau thì mới dùng được ấy. Mình đã phải đo lại xem chân B là chân nào mình mới cắm thì nó mới chạy được. Nhiều khi nó cảm giác nó rất là phiền hà đấy các bạn. Tự nhiên là mình đã mất thời gian vào cái không đâu ấy. Cái này thì mình cũng làm trực tiếp cho các bạn có thể tham khảo, chứ còn nhiều bác sẽ mất thời gian về thay cái con chợ này. Mình thì thay quá nhiều rồi, mình có cái cách thay của mình. Thay cái này thì cũng với mình thì nó cũng đơn giản này, mình chỉ có hút ra mà cậy ra thôi. Cái này mình đã lợi dụng cái chân của cái con linh kiện nó dài ấy, mình cắm qua đây, cắm qua thì xong mình rút nó sang thôi. Còn các bạn là phải hút nhấc cả cái cụm chân này ra, nó rất mất thời gian đấy. Nhanh hay không là so cái cách mình làm việc thôi. Đấy, mình rút nó ra. Không biết là có bác nào làm giống em không, nhưng mà cái cách này em thấy nó là cực kỳ nhanh rồi. Không có cái phương pháp nào nhanh hơn cái phương pháp này đâu. Bình thường thì mình phải bỏ chân ra, mình rút sang đây thì kéo cái chân này sang này. Lợi dụng cái chân linh kiện nó dài thì mình cắm sang đây, làm rất là nhanh luôn. Cùng một thao tác thì mình nghĩ là mình làm cái này là nhanh nhất có thể rồi, không có cái phương pháp nào nhanh hơn đâu. Cái này nó hơi bong chân thì mình hàn luôn vào sang cái chân bên này.
Hy vọng là các bác gửi cho em sửa thì tốt nhất là gửi đầy đủ nhá, để em test tổng thể xem. Nhiều cái nồi ví dụ các bác không gửi xoong ấy, em test cái xoong của em có khi nó bị xì hơi, là test cái xoong của các bác nó không xì hơi mà các bác lại muốn fit phì hơi. Nhiều khi xoong của em nó méo chẳng hạn, xoong của các bác không méo. Đấy, nên là nhiều khi nó rất là khó khăn. Ví dụ như cái bo này chết công suất này, thì em muốn làm cho công suất cho nó ngon ngon tí, thì lại không test lâu được trong thời gian dài. Thế là em đã xong cái phần còn đây là phần VR nhá. VR thì để em xem con chở 2K2 của em đâu rồi. Chở 2K2 thì mình cũng có tìm qua, nhưng mà nó đang để ở chỗ nào đấy. Thế nào mà mình lấy con chở 2K nhá. Chở 2K sẽ nối tiếp với con chở 200 ohm. 200 ohm đây mình cũng không có, mình dùng con 220 ohm nhá. Không vấn đề gì nhá các bạn nhá. Nó hơn 20 ohm thôi, không vấn đề gì đâu. Nhiều khi không cần quá chuẩn xác đâu. Cái này sai lệch có 20 ohm cũng không vấn đề gì đâu. Ok nhá, đo này 2K2 này, các bạn nhìn đồng hồ nhá. Nối tiếp vào nó mới ra đúng 2K2 chuẩn luôn các bạn này. Nhiều khi nó có cái sai số đấy. Cái này mình sẽ dùng một cái gen đốt ở đây nhá. Gen đốt để bọc qua chỉnh cho nó nhìn nó đỡ ghê chút thôi. Đây cơ bản đã xong rồi. Còn các bạn cái túi chở 2K2 nguyên của mình không muốn đi bới bây giờ. Mình đang dọn để quy hoạch lại cái chỗ làm việc để cho nó gọn gàng ấy. Có một mình nhiều lúc bơi rất là vất. Đấy. Cái này thì các bạn có dùng con chở dán ở đây cũng được. Dán này mình hàn vào đây cho nó đẹp hơn đấy. Đẹp hơn là so mình sẽ cắm cái con này trông nó, mình nối tiếp thì trông nó sẽ hơi xấu hơn chút thôi. Đấy là cơ bản là xong nhá. Mình sẽ lắp vào mình test luôn này. Còn cái phần công suất này mình sẽ tính sau đi. Bỏ chết công suất tính sau đi. Nắp mình đã phải tháo cả cái bộ khung này ra. Cái này mình sẽ cắp đi, dùng kẹp cho nó dài ra cho nó dễ làm. Để cái phần bên này mình cắm là cảm biến, mình test được cho nó dài thời gian một chút các bạn. Nhiều khi sửa những cái nồi cỏ bây giờ là mình cũng ít được sờ rồi.
chúng mình thợ thì đa số bây giờ họ chọn mua là họ chọn, nên là cũng ít được sờ những cái nồi gọi là rẻ tiền đấy các bạn. Cái này mình sẽ tháo cái quạt này, mình cắm vào đây này. Đấy, nhiều khi test mình rất là ngại nhá, cắm ra cắm vào. Các bạn có gửi cả lồi thì mình sẽ dễ làm hơn, đỡ mất công hơn, thực sự là đỡ mất hơn rất là nhiều công nhá. Cái công mà để mình làm nó sẽ đỡ đỡ vất vả hơn đấy. Nhiều khi dễ cho các bạn đấy, nhưng mà sẽ vất vả hơn cho mình. Đây mình sẽ tháo luôn cái tự nhiên là mình tự nhiên mình mất thêm công nữa các bạn. Các bạn gửi bo, nhiều khi bo mình nếu mà làm khối nguồn không ấy, thì nó cũng sẽ đơn giản hơn. Còn ví dụ mình phải sửa, mình chạy test công suất thì nó sẽ không chuẩn đâu. Nếu mà hàng ngày mình đều sửa cái bo này ấy, thì không nói. Nó như kiểu mình có lồng máy giặt, có motor cái thứ thì mình test thì có cục nóng hay là nọ kia mình test thì nó sẽ dễ dàng hơn. Mình thợ chuyên thật, nhưng mà nhiều đồ thì cũng không phải lúc nào mình cũng có đâu. Nói đến bo, mình đã nhớ hôm trước là mình cũng mua bo, dính cái bo chết rồi các bạn ạ. Đây nó còn một cái cảm biến này, một cái ủ lắp này. Đây mình tháo ra này, nó có nắm kết nối. Nói chung là các bạn cứ gửi đầy đủ cho mình thì mình sẽ đỡ vất vả hơn, và test làm cho nó chuẩn cho các bạn được nhé. Mình kiếm cái lòng lồi đây. Đây mình có cái lòng lồi Mitsu, nhưng mà cái loại lòng mỏng nhá. Các bác gửi đồ cho em sửa mà gửi đầy đủ thì em đỡ bao nhiêu công, đỡ vất vả. Cái này đang hết pin này, em cứ bật lên nhá. Không rõ bo này của bác ấy có mất nguồn hay gì nữa không, nhưng mà nó F6 này chắc chắn là nó ok rồi. Khiển này, khiển của em ok nhá. Ồ, bật không lên này các bạn này. Thế thì để mình check xem này, check xem khi cái dơ le nhiệt ở dưới đáy lồi của lồi Mitsu của mình nó đang mất nguồn rồi. Đúng rồi các bạn ạ. Mình sẽ xử lý nhanh nhé. Đứt cầu trì nhiệt ở đáy lồi rồi, mình cũng không muốn cậy bo ra, nên là mình tạo cái ghim này thì mình sẽ cắm vào cái chân socket của nó nhé. Mình sẽ bật nguồn này. Ok nhá, đã lên nha các bạn nhé. Cái nút là như thế này là nấu nhanh này các bạn này.
Các bạn nhìn thấy cái chữ có biểu tượng như này này, đây là nấu nhanh này, bấm nấu này, 23 phút đấy. Đóng công suất này, bóng đèn đang nháy nhá các bạn nhé. Để mình zoom đây các bạn nhìn được cái bóng đèn này, nó hơi xa này, mình đã chờ một chút nhá để mình dọn là cho nó gọn nhá. Đây cái bóng này mình bấm nấu lại này, 23 phút này. Đây các bạn nhìn này, cái nó cắn sung này, bóng này, nhá này. Đó. Các bạn nhìn bóng đèn nha. Nhìn chú ý này, nhá này, đó. Nháy sung đấy. Mình để lại cái quạt này. Quạt để nó chạy, nó có thổi mát mát cái bò công suất này. Mình sẽ cắm trực tiếp nha các bạn nhé. Cắm trực tiếp rồi này. Bấm nấu nhanh này, bấm nấu nhá. Hai dòng đã ăn này. Mà không thấy quạt chạy này các bạn này, mình phải dừng đã. Cái này mình nhớ rằng là phải chạy một lúc thì quạt nó mới chạy nha các bạn nhé. Mình lại phải chọn lại rồi, cái này đang hết pin, nó sẽ không nhớ cái thao tác cũ của mình chạy này. Bấm nấu này. Các bạn nhìn dòng này, 8,5 A này. Nấu 23 phút nha các bạn nha. Này chờ một chút này. Nhìn cái đồng hồ dòng nha các bạn nhé. Mình ở đây để ở đây cho các bạn nhìn cho nó rõ này. Nó quạt đã quay này. Quạt quay rồi này. Cái dòng Mitsu này có đặc điểm là các bạn chạy công suất một lúc thì nó mới quạt, nó mới quay nhá. Khi quạt đã quay và ăn dòng rồi, một lúc này nó ăn dòng thì nó sẽ không còn lỗi F6 nhá. Coi như mình xử lý xong cái phần F6 ok nhá các bạn nhé. 22 phút này. Chờ một chút để nó phát sung nhé. Trong khi chờ đợi mình sẽ tắt cái bật hút đi để cho nó đỡ ồn. Đây các bạn nhìn dòng này. Đây dòng này. Dòng 8,5 A đấy. Cái này mình không có cái sưởi lóc này. Mình bắn nhiệt độ các bạn xem, nhiệt độ xoang này nó đang ở 63 độ này. Đó. Đây các bác mà gửi bo như kiểu dạng chết công suất như này là em test này, nhiều khi nó không có cái này để mà em test lâu, nên là cũng nhiều khi cũng khó nhá. Các bác cũng gửi cái này cũng chỉ được 1/3 đây, 1/3 nguyên nhân gây ra chết công suất em xử lý được trên cái bo này thôi. Và đây em có cái khiển ok để em test thì nó cũng chưa hết đâu. Ngoài ra nó còn có phần cảm biến, phần lọ kia của bên ngoài của cái bo nữa. Nên là để làm cho nó ok ấy, thì các bác lên gửi đầy đủ cho em nhé. Nhưng nhiều khi các bác em sửa mấy lần bo không thì các bác về nó chạy nó lỗi, em cũng ngại lắm. Thế trên cái bo chết công suất này thì em đã thấy bác đấy, bác ấy nhổ con chở 200K rồi này. Đây tiện trong chờ cái bo này test chạy nhá. Bo này test chạy thì em sẽ đo qua cái bo công suất này.
Nào mình tranh thủ xử lý cái phần này thì mình sẽ xử lý cái phần khác này, nó sẽ tiết kiệm được cái thời gian đấy. Đây 20 phút này. Đây bò chết công suất nhá. Trong mạch này. Đo công suất này, chết này, chết thẳng cẳng này. Đo cầu điếu xem giò không nha. Cũng chết thẳng cẳng luôn này các bạn này. Chết này thì cầu trì thì chắc nó cũng chết đứt rồi. Đứt cầu trì luôn rồi. Để 200k này để các bạn để đo cái chở 200 này, 199 này. 199 ok đấy. Nhưng mà mình sẽ thay đồng bộ, mình sẽ thay cả 4 cái nhá. Đây các bạn nhìn này, đã ăn 12A rồi này. Dòng ăn 12A này. Đây các bạn nhìn này. Đó, 12A đấy. 1223W. Chạy ok nhá. Bo này F6 này em đã sửa ok nhá. Hình như nó chuyển ủ này các bạn này. Khi trong nhiệt độ trong xoong nó đủ nhiệt đấy, nó sẽ chuyển ủ đấy. Em sẽ bắn nhiệt độ cho các bác xem này. Đấy, 156 độ này, 169 này, 770 này. Đấy. Để vậy là bo này ok nhá. Em sẽ quay sang em xử lý cái bo chết công suất này nha. Chạy này sờ sò cũng khá là nóng đấy các bạn ạ. Cái quạt nó không trực tiếp được thổi thẳng vào cái bo này. Cái bo công suất chết công suất còn như dòng Bitsu này thì mình đa số mình thay khối driver, sửa công suất, thay công suất mới để chạy ok ngon lành là không vấn đề gì đâu. Cái này sau mình sẽ vệ sinh lại cái mạch nha. Coi như phần F6 phần công suất đã ok này. Rồi quay mình sẽ xử lý cái bo chết công suất này. Mình sẽ check qua cái con TA8316 nhé. Lái driver đấy. Con này mà chết thì con này chết thẳng cẳng rồi các bạn ạ. Bình thường mình đo sẽ chân 2 và chân 4, nhưng mà đây mình đang đo giữa chân đấy, thông đấy. Chết chập rồi. Cái này thì cũng đơn giản thôi. Thay IGBT nhá. Thay cái con lái 8316 này và check lại cái con VR này nhá. Thay cái này chở này rồi. Bác thợ có xem được cái video này của em nhé thì nhớ check lại, kiểm tra lại từ phần cáp, phần bo khiển nhé, cái xoong ấy cho nó chuẩn, để cho tránh cái tình trạng là nhiều khi em đã sửa ok rồi mà về bác nó bị lỗi này. Cái bo này nó chết cả công suất cả cầu nhá, đi cả lái luôn. Nhiều khi các bác gửi thế này nó tiết kiệm được chút tiền gửi lồi đấy, nhưng mà nhiều khi em sửa mà nó về các bác nó không mấy thì khó lắm. Em cũng làm việc với bác chủ của cái bo này rồi, không được thì em cũng xin tiền sửa của bác đây, em cũng không bảo hành được đâu. Thì sửa cái kiểu này là mình như kiểu thầy bói xăm voi ấy. Mình chỉ làm tốt được cái phần mình kiểm tra được thôi.
Còn cái bo khiển của bác em cũng có được sờ đâu, cáp với các thứ em có được sờ của bác đâu, nên là bác có xem được video này thì bác check kỹ là dùm em. Ok nha, lại thao tác như lúc nãy thôi, thay 4 con trở này. Vừa mới dọn cái chỗ này này để đống trở đi đâu rồi, ở đây rồi. Em thay này, em thay cả cụm nhé các bạn nhé, thay mới luôn đấy, chứ nhiều khi mình thay không tới. Thay mấy con chở này nó ok ngon lành rồi, đến lúc mấy con chở cũ chạy một thời gian thì nó lại xuống cấp, này nó báo lỗi thì hoặc là nó có gì đó nó lỗi thì mình lại mất công lắm các bạn. Nên là nhiều khi em sửa các bác ở xa, nhiều khi có những cái em phải lấy cao một chút, thì nhiều cái em phải thay mới các bác để cho nó ngon lành đấy, ngon lành luôn đấy. Cái nồi cái bo kia bị ép 6 thì xử lý thế là xong rồi, xong cái phần trên bo đấy nhá. Còn cái phần trên bo khiển của bác thì em cũng không check được, mà nhiều khi tự nhiên mình tháo cái khiển ra thì nói chung là làm này là mình phải check hết rồi, không check kiểm tra hết thì mình chỉ kiểm tra được một phần này. Giống cái lỗi H11 ấy, nhiều bác cứ hỏi ra, nó cũng không khó nhưng mà nó là phần chuyên sâu rồi, và nó nói chung là động chạm với anh em trong nghề là nhiều lúc các bác cũng thông cảm cho em. Có cái lỗi nó cũng không khó nhưng mà nó cũng không dễ, để anh em có cái chén cơm ở đời các bác ấy phải đi học rồi, đi học thì mà mình mới học được chuyên sâu. Nói chung là không có cái gì miễn phí cả đâu, những cái mình trả được bằng tiền ấy nó còn rẻ chán so với những cái mà mình muốn mất tiền mà không mua được đâu các bạn ạ. Đấy, có những bác trước đây em cũng bảo đấy, nhưng mà xong ấy kiểu như lợi dụng em ấy, cuộc sống mà kiểu lợi dụng nhau thì em thấy nó không hay đâu. Hơi tí hỏi nhưng mà em thì em hiếm khi em đi hỏi á, nhưng mà nhiều lúc cứ văn vở bảo em kiếm nhà xe đi, anh gửi cho em sửa làm hộ anh, cái phần này anh không làm được. Sau đến lúc em kiếm ra được xe này im re các bạn ạ, người ta còn chặn cả nick em ấy. Nhiều khi rất là hay, mình có làm gì nên tội đâu. Hai đời nhiều khi trước em hay cày đến 3-4 giờ sáng ấy. Tới đêm thấy nick Facebook em sáng thì lại rep hỏi. Em thì đa số em lâu lắm em không bán hàng này, vì mình chuyên sửa là thực sự là không làm được đâu, không ngồi bán được đâu, tại vì ngồi sửa chữa như này không có tâm trí đâu để bán đâu, mất việc lắm. Nhiều khi các bác mà mang vào bảo em làm sửa luôn thì nhiều khi em cũng còn ngại, vì mình đang tập trung vào cái con bệnh của mình ấy. Mình muốn làm cho nó xong đi, mà cứ dò được tí nó kiểu lửa vời đó. Nói chung là sửa cái gì nó phải tới các bạn.
làm thì nó mới ok được. Ngồi tập trung vào chuyên môn. Còn nhiều khi làm video như này thì nếu mà để vẽ vời video nó dài ra thì ok thôi, nhưng mà nhiều lúc em cũng không có thời gian nên em cũng không. Đấy, như cái này có lỗi F6 em chỉ thẳng luôn, cũng chả ngại đâu. Thực sự là em cũng ít khi xem sửa cái nồi Mitsu này lắm. Thì quanh khu em khách thì dùng cái nồi Mitsu cũng hiếm lắm các bạn. Giờ ít người dùng rồi. Giờ dùng chúng em dùng Toshiba, Panasonic hay là những cái nồi con voi chẳng hạn, voi khủng long, những dòng khá là VIP. Thế này là xong cái phần chở nhá. Đáng lẽ thì cùng với công đoạn em nhổ sò thì em sẽ đỡ mất công cắm, nhưng mà quên mất. Nhìn thấy cái phần này thì mình lại quen, mình lại cắm cái kia rồi, thế là mình quên mất. Đằng nào trước sau thì mình cũng nhổ cái này xong mình cắm rồi cũng nhanh. Quên mất. Mình quên mất là cái này bo này nó chết công suất đấy các bạn ạ. Nên là tự nhiên mình lại mất thời gian này. Ngồi một tí mà đã cúi cái kiểu này mà không cúi không được thẳng lưng ấy, làm nó đau hết vai gáy các bạn ạ. Nói chung này, ở ngoài thì nhìn làm nghề thấy người ta lấy tiền nó dễ, cảm giác nó ham thôi chứ cơ. Anh em trong nghề ngồi hít thiếc hút khói hàn. Chẳng qua là nhiều bác cái đam mê ngồi sửa chữa thì sau những cái giờ làm việc căng thẳng ở công ty thì về ngồi cảm giác cái cảm giác mà sửa được đồ nó vui á. Ngày xưa hồi mà em chưa có những cái đồ để học ấy, ngày xưa làm gì đã được học đâu, có cái quạt con ve nghịch nhà hỏng nghịch kia làm gì đã được biết quấn nó đâu. Nói chung là ngày xưa có cái gì hỏng là mình cũng sợ. Ban đầu thầy cũng không cho sờ đâu các bạn ạ, thì sờ mình có biết gì đâu. Cầu chì ngày xưa cái ổ điện nó hay có cái cầu chì đấy các bạn. Ngày xưa hay có cái kiểu cầu chì, sau toàn là chơi dây độc to đùng này. Ngày xưa dây điện thì làm gì đó nó có dây điện to như bây giờ đâu, dùng quá tải nhiều khi cháy dây ấy. Hút mình hay có thói quen đắp thiếc vào hút nên là nhiều khi nó nhanh hỏng cái hút thiếc các bạn. Cái mùa hè này nó cũng được sửa quạt Mitsubishi thích được các bạn. Các bạn nó xem video ở trên kênh ấy, các bạn cứ làm theo thế thôi, chả phải suy nghĩ gì, đỡ đau đầu óc. Cứ thế mà mình làm thôi, cứ thế mình thay, không phải nghĩ ngợi gì là đã xong rồi. Đây con này chạy GT50 M322 này. Không có mình dùng con 324 trên cái nồi Nationa nha, hay Panasonic ấy cũng ok đấy các bạn nhé. Sò này ưu tiên mình dùng cái sò trên nồi cơm nha, hoặc là trên những các bếp Nhật ấy, điện 200 ấy. Còn mà
không nên dùng cái sò điện 220 đâu các bạn. Cái mức điện áp chịu đựng thì nó cao hơn đấy, nhưng mà cái dòng ấy, chịu dòng thì nó lại kém hơn. Mà đa số những điện 100 thì nó sẽ chịu dòng nhiều hơn nhá. Còn cái chịu tải, chịu áp cao ấy thì nó lại không cần đâu. Vì mình đã từng thay những cái sò nó chịu cái điện áp 6 đến 700 V này, thay vô tư mà thay nó lại không có xi nhê vấn đề gì đâu. Nhất là những cái nồi trên nồi Panasonic mình đã thay cái những cái con sò chịu điện áp 600V này, dùng thoải mái. Nhưng ngược lại mà ví dụ mình đóng con H25R1202 chịu điện áp 25A mà 1200V đấy, nhưng mà nó vẫn cứ chết nhé. Nhổ cầu chì rồi này, thay sò rồi này, thay cái con TA8316 này. Con TA8316 này giờ trên web linh kiện bán 70 mấy k một con đấy các bạn. Ngày trước này nó chỉ có 20 hay 5 nghìn này. Không biết sau cái đợt thuế này thì nhà nước đánh thuế này, không biết linh kiện nó sẽ tăng như nào đây. Nhiều khi sửa những cái dòng VIP mình ngại, mình rất ngại thay cái linh kiện nhiều tiền nha các bạn nhé. Ví dụ như sửa trên những dòng Panasonic mà cắm nhầm chết cái con D6562 ấy, mấy con 1713 ấy, con 713 ấy. Con đấy mua cũng đã hình như hơn 100.000 này. Hai con ấy tầm 200.000 hay 230.000 một cặp đấy rồi, chưa tính cái trường hợp mà có chết sò hay là chết những cái khác nữa. Đây mình sẽ thay hai con này nhá, và con TIA8316 nhá. Đây cầu mình thay cầu diode này, thay sò này, cầu chì đã thay xong rồi, thay cả TIA8316 rồi nha các bạn nhé. Mình sẽ lắp ráp vào này. Cái này mà các bạn muốn lắp cái sò nó to thì các bạn phải cắt nhựa đấy. Cái sò như sò zin này là thân nó bé. Các bạn lắp một cái sò của nồi Toshiba đời cũ ấy, con 60 AM gì đấy thì nó sẽ to hơn nhá. Cái kiểu sửa như này mình không biết được cái nguyên nhân của nó gây ra chết sò, chết cầu như nào, mình cũng khó xử lý hơn các bạn. Nhiều khi có những cái trường hợp nhá, cái mâm từ ấy nó bị đứt khá khá luôn. Như chân đấy mình sửa trên, thường là dính trên cái nồi Toshiba ấy, thì nó sẽ gặp nhiều cái tình trạng như thế. Còn những cái nồi như này thì nó sẽ hiếm gặp hơn. Như là xong khối công suất rồi này. Đây mình sẽ check cái con VL này luôn nhé. Nó có bị F6 cái chiếc thì ok luôn nhá. Để 20k đi, đo này.
Đấy các bạn này, 2,17 đấy các bạn này. Ok nữa nhá. Cái này thì mình sẽ vệ sinh xong. Vệ sinh đáy nghệ mạch xong. Test đã. Cái này hết pin thì bác thợ về thay pin rồi nhá. Em biết bác là bác có pin viết rồi nên là em sẽ không thay cho bác đâu. Để bác tự thay đấy. Anh em đỡ phải tính toán. Còn cái việc em thay pin cho khách thì em phải lấy giá nó khác rồi. Đây quạt này, cắm quạt nha các bạn nhé. Các bạn nhớ cắm quạt này. Nhiều khi chạy nó nóng, đang chạy nó nóng lại khạch một cái thì cũng hết hơi. Sửa cho anh em thợ không được bao nhiêu công mà là chết 1-2 lần để thôi, coi như là không công nữa các bạn. Không biết từ nãy giờ cái nồi nó đã nguội bớt chưa. Rồi xoong mỏng này nó cũng thoát hết gần hết nhiệt rồi các bạn. Cái này mình sẽ cắm qua bóng chống chập trước đã. Giờ mới nhìn mới để ý cái phần mâm từ nó chạm vào cái chân này với máy quay bật lên này. Phát xung rồi các bạn ạ. Mà nghe tiếng nó hơi lạ lạ nhé. Hy vọng là không chết công suất. Sửa công suất này chết công suất thì đúng là hết hơi các bạn ạ. Mình sẽ cắm trực tiếp luôn nha. Mình hơi ngại cái tiếng nổ. Nói chung là tắt cái quạt hút đi ta, đỡ đầu đầu. Bật lên này. Nhiều khi sửa phần công suất này chưa ok này. Bật lên cái là nó tự nó kích là nó chết IGBT luôn các bạn ạ. Mình xem nhìn qua là xem đã cắm hết rồi nha. Bấm nấu nhanh này, bấm nấu này. Nhưng mỗi lần bấm nấu này mình khá là ngại các bạn ạ. Cái này mình nhìn dòng thì có vẻ nó cao hơn cái nồi trước một chút này. Đang ăn 8, có lúc nó nhá lên trên 9 đây các bạn. Quạt này hiện tại chưa quay nhé. Chờ một chút để sò nóng này, quạt đang quay này. Em làm video này thì bác thợ xem xong thì lần sau chắc bác tự làm được rồi, không cần phải gửi cho em sửa nữa. Các bác xem kênh của em thì có gửi em làm nhá, thì cũng xin phép là có những cái thì em xin phép để em giữ lại, để em có cái sinh kế để là kiếm cơm nuôi gia đình. Còn có những cái mà em chia sẻ được thì em sẽ chia sẻ với mọi người. Các bác yêu quý thì có thể gửi nồi về cho em xử lý nhé. Nhiều khi làm một mình nên là nhiều khi nồi có thể nó hơi chậm trễ một tí, nhưng mà mong là các bác sẽ thông cảm cho em. Vì em làm một mình đây. Trước thì cũng có em trai phụ nhưng mà nó không ngồi được, làm nghề nó không ngồi được.
nó mà làm nhiều thì nó ngồi nó hay bị đau lưng nữa các bạn ạ. Mà theo cái nghề này thì kiếm được cái thợ nó theo mình ấy, rất là khó. Cái này đang ăn 8,4A này, 866W này. Kiếm được mà anh em mà bám theo mình ấy, làm mà đi theo mình mà làm cẩn thận được thì rất là khó. Mình đa số cái việc đến tay mình thì cũng nhiều khi nó cũng qua tay một số anh em rồi, nên là nó cũng sẽ yêu cầu nó cũng sẽ cao hơn. Đấy, cơ bản là chạy 2 phút 21 này. Cái này test chuyển ủ nữa là đã ok nhá. Thực ra này sửa chết công suất thì với những cái lồi Nhật thì nhiều khi nó còn dễ hơn sửa mấy cái bếp từ đấy các bạn. Vì lồi Nhật nó các khối nguồn nó ít khi nó chết nỗi vặt như là trên bếp từ. Đây, 21 phút này, nấu nhanh này. Cái dòng Mitsubishi này thực ra này cơm cũng khá là ok. Một số cái nồi Mitsu thì nấu cơm thường nó ít hơi hơn. Nói chung là đa số nồi cơm Nhật thì nấu nó sẽ ít hơi hơn so với nồi Cuckoo nhá. Các bạn ăn nồi Cuckoo này nó có cái thiên hướng về cơm nó mềm. Hai cái công nghệ nấu thì đều là cao tần đi thì nó sẽ khác nhau đấy, khác nhau về cái phần thiết kế nhé. Vì đa số là những cái nồi Nhật thì thường là chín cơm và nó giữ cái lượng hơi nó vừa phải đây. Còn nồi Hàn Quốc thì nó khi các bạn mở cái vung ra nhé, cái vung nồi cơm ra, nước nó chảy rất là nhiều nên nó thiết kế là có cái khay hứng nước ở đằng sau đấy. Rồi cái này nó ăn dòng này, 12,6A này, lúc trước đấy nó ăn này, gần 13A này. Cái này nó bo này công suất giống nhá, nhưng mà nó ăn công suất này cao hơn so với cái bo trước đây nhá. Các bạn nghe tiếng ù này. Mình ngồi mình test thực tế này mình nghe rất là rõ. Có thể là sau khi mình quay video này mình giảm tiếng ồn này các bạn sẽ nghe thấy tiếng ù đấy nhá. Nhưng mà như các bạn nhìn là ăn dòng này. Đấy, nồi nó nóng cái phần này nó nóng rất là nhanh, dòng nó cao không thì nhiệt nó đạt tới nó chuyển ủ này. Đây các bạn nhìn này, mình 179 độ này, cao hơn lúc lấy đấy, lúc lấy đến 170 độ này. Đấy, thế là nó ok nhá. Các bác thợ của hai cái bo này về, em đã biết là bác hình như là cũng đăng ký kênh của em đấy, là bác có về bác check kỹ nhá, chứ không nắp bo vào nhiều khi nó chết công suất thì nhiều khi anh em là cũng khó. Trước khi bác gửi bo thì em cũng nói thẳng rồi, em phải có cái đồ test cơ, test cơ bản là nó phải cái phần nào nó ok cơ, chứ cứ làm theo cái kiểu thầy bói xem voi ấy. Bác ấy bảo em là cứ thế làm này, thay công suất cứ thay thế thì không khác gì bác cứ tự mua công suất để bác thay cho nó dễ và sửa cái lỗi F6 cũng thế. Đây là những cái em dựa trên những cái nồi cái bo em có nhé. Vậy là video kết nối F6 và check công suất trên hai cái bo nồi Mitsubishi Couplech đã ok nhé. Mong là các bác xem video là sẽ tự làm được nha. Đây là cái nồi em bóc ra này
Hy vọng là xem video này các bạn sẽ tự sửa được cho mình cái lỗi F6 nhé. Và lỗi chết công suất trên nồi Mitsubishi nó có dạng modem tương tự như cái dòng này nhá. Cảm ơn các bạn đã xem nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh và like video giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người nhé.